ngày nào nào bồi tàu lên xã chẳng à khăm môi mà đua có khom bồi đua có computer bồi mà ngô bồi tàu clone là có lốn bồi mà ngô cái đi chắc bồi tàu để bồi decline mà ôi mà đi design mà đi bồi tàu ta xã chẳng à đây vocabulary bồi tàu tắt chút window tôi đi chui chút t e m p tem tôi đi đây ok xem đi đọc enter đi một lần lại nhau đi bôi đó select đây ông xem đi đây control a đi để select hot tôi đi đây shift delete nó đây yes tôi xem đi đọc enter nó ok nhau cái đi file bị chan bị chân nào cái đi bấm go ta xanh chua mình em để clone mà cái lộn đi file chân nào cái đi đâm lên bước lên vào đây nó đọc mặt vào độ có nó tôi đi để skip nhau tôi đi vào đâu cái liền tại đó để window tôi đi rồi để say nó t e m p tem lần để say nó lon để ok sẽ đi đọc enter nhau đi mọi nơi bây giờ select đây control a shift delete để yes sẽ đi đọc enter nó ok nhau file nào bây giờ file để bạc mà cái nào cái đi để clone mà cái lộn nữa được lên mình á nhau cái đi bây giờ đọc cho mặt nó tới đây để skip nó cái nhỏ tại thật tôi để window e c e n t đọc để ok đọc enter nhỏ cái đi file bây giờ clone là cái lốn khá hữu lâu cho nào cái đi đến lên này mà nó nhau select tới đi shift delete ok nào đây đây window refetch đây ok video có ở đây nào cái này find để client mình đấy nhau cái này bây giờ select cái đây select nó man vừa đi đây control a đi để select out nữa tôi đi đọc tôi đi shift delete yes ok nhau lên mà hết nha tại đó đây window c bây giờ chui chút c on EANMGR đây ok đọc enter tôi đi enter nhỏ này nó ở đây bây giờ đọc chụp mặt ở đây ok delete file khởi mang hàm chút nhau để client có video có discipline video có này C thì ok nhau tôi tạo ra đi tôi tạo client số video có này cái nó lấy video có this PC từ đây right click lấy video có manage sorry rồi lấy video có manage rồi đây lấy video có event viewer nó lấy video có window loss lấy video có application nhiều cái mang thức có ở đây chữ video có này nào cái đi bụi tổ clone là cái lốn muốn ngồi cái đi để cho một sometime là video có này nào
nhau đây bữa tập làm đi để clear loss để clear nó để làm mà tôi để lep nu có security nó clear loss clear nu có set up ok anh go ra bữa đó và làm chuyện clear loss clear ok nhau tôi tàu nữa nhau cái đi bữa đó bấm có xã chẳng nghe không bối đang cái clone và đặt chạc lại cái đi ok chắc bây giờ chắc cho mua video cái tao tiếp lon tăng cô đâu